tiêu chuẩn ngủ 10 tiếng mỗi ngày là của em bé, mà bạn thì hết bé rồi cho nên là không nên ngủ quá 8 tiếng một ngày ha. Chào các bạn. Trong video ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cách mình quản lý thời gian và nó sẽ cực kỳ đơn giản. Mình sẽ gợi ý với bạn từng việc cụ thể trong một cái kế hoạch hành động cụ thể để các bạn có thể sử dụng thời gian một cách tốt hơn. Dù bạn là học sinh, sinh viên này, hay là nhân viên văn phòng này, hay là lao động tự do gì thì bạn cũng sẽ có thể áp dụng được cái cách mà mình sắp chia sẻ tới đây. Mình hiện tại thì đang đi làm công việc chính, song song với đó mình viết blog, mình làm radio, mình làm video. Trong khi đó thì mình vẫn tự làm việc nhà và mình chăm sóc 3 con mèo nữa. Và mình cũng dành thời gian cho gia đình, bạn bè nữa. Bởi vậy ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cái cách mà mình phân bố thời gian. Việc đầu tiên bạn phải làm là ngủ đủ giấc. Một số người ngủ từ 6 đến 7 tiếng là cảm thấy đủ rồi, nhưng mà cũng sẽ có những người ngủ 8 tiếng mới cảm thấy đủ. Và cái chuyện này là chuyện hoàn toàn bình thường. Các bạn hãy lắng nghe cơ thể của các bạn và để cho cơ thể được ngủ đủ. Thế nhưng mà không nên quá 8 tiếng. Cái tiêu chuẩn ngủ 10 tiếng mỗi ngày là của em bé, mà bạn thì hết bé rồi cho nên là không nên ngủ quá 8 tiếng một ngày ha. Lý do tại sao bạn cần ngủ đủ là vì giấc ngủ đủ sẽ cho phép bạn sử dụng thời gian một cách hiệu quả nhất. Nếu mà bạn muốn tiết kiệm thời gian ấy thì tiết kiệm thời gian vào những việc khác, chứ không cắt vào cái giấc ngủ để làm gì cả. Bạn ngủ 8 tiếng một ngày thì bạn vẫn còn 16 tiếng nữa. Mà nếu bạn có một tinh thần minh mẫn mà cũng như là một cái sức khỏe thể chất tốt ấy, thì bạn sẽ có thể làm cực kỳ nhiều việc. Mình từng nghe rất nhiều người nói: ôi, đêm qua ngủ được có 4 tiếng, ôi, vất vả quá. Với vẻ là phàn nàn, nhưng mà thực ra ý người ta muốn khoe ngầm một tí. Tại vì nói như thế thì nghe là có vẻ người ta đang làm việc rất hiệu quả và bận bịu, nhưng thực ra không phải như thế. Cơ thể cần được nghỉ ngơi để bộ não làm việc hiệu quả. Không có lý do gì bạn dáng tiết kiệm vài tiếng đồng hồ để ngủ, thế nhưng mà cả ngày dài bộ não bạn chậm chạp lờ đờ, chả làm được gì cho ra hồn, đúng không? Lưu ý là kinh nghiệm này mình chỉ gợi ý cho các bạn mà đang đi học hoặc đi làm thôi ha. Xin các chị mẹ bỉm sữa không vào bình luận bắt bẻ về các cữ cho con bú đêm này nọ. Em không biết những chuyện đó, em xin miễn giảm trách nhiệm cho những trường hợp của các chị. Việc thứ hai, sau khi đã ngủ đủ từ 6 đến 8 tiếng và cơ thể đã tỉnh táo năng động rồi thì đây là cái lúc mà bạn cần phải mạnh tay cắt bỏ những khoảng thời gian chết. Tức là những việc tốn nhiều thời gian nhưng bạn lại làm một cách gần như vô thức, không đọng lại được gì cả. Ví dụ đối với cá nhân mình là việc xem tivi, việc chơi game và lướt mạng xã hội. Nói đến đây thì lại xin miễn giảm trách nhiệm đối với các trường hợp thần đồng game thủ chơi game kiếm tiền này, các chuyên gia marketing phải lướt mạng xã hội hàng ngày này. Nói chung các bạn đừng bắt bẻ mình mà hãy tìm ra những khoảng thời gian chết của cá nhân các bạn để loại trừ nó đi. Ví dụ như mình, ngay khi mình nhận ra là mình tốn quá nhiều thời gian vào việc chơi game này, xem các chương trình tivi và lướt lên lướt xuống cái mục newsfeed mạng xã hội ấy, thì mình đã mạnh tay mình cắt các tivi đi. Mình xóa hết trò chơi trong điện thoại và mình unfollow tất cả những người mà mình không thực sự quen biết ở trên mạng xã hội. Đây đều là những việc mà mình làm hàng ngày trong vô thức, nhưng mà chỉ vì thói quen thôi. Cái điều nguy hiểm nhất chính là như vậy. Tại vì những việc này trở thành thói quen hàng ngày của mình lúc nào không biết. Và khi mà mình nhận ra ấy, thì nó đã ngốn quá nhiều thời gian để làm những cái việc khác rồi. Mình có một mẹo nhỏ để các bạn xác định là thói quen nào của các bạn là không thực sự cần thiết. Nếu bạn nghĩ lại cái thời điểm này tuần trước và bạn không thể nhớ được bạn đã xem gì ở trên tivi này, trên mạng xã hội này, và đã chơi được bao nhiêu ván game giống y hệt nhau ấy, thì có lẽ những việc này không thực sự quan trọng trong cuộc sống của bạn và bạn cần cân nhắc giảm hoặc là cắt bỏ hoàn toàn nó đi. Như mình chẳng hạn nhé, từ khi mình cắt các tivi và mình unfollow những người lạ ở trên mạng và điện thoại mình không còn trò chơi nữa thì tự nhiên mình có cực kỳ nhiều thời gian để làm những công việc chính quan trọng hơn. Và khi bạn đang ở trong những thói quen cũ ấy, thì bạn nghe mình nói cắt hết, xóa hết nghe rất là kinh khủng đúng không? Nhưng thực ra nó không đáng sợ đến thế. Nó khó nhất là khi mình quyết tâm cắt và xóa nó đi thôi. Chứ sau đấy thì nó sẽ kiểu như sa mặt cách lòng ấy. Mình sẽ không còn nghĩ đến nó nhiều nữa. Và nhất là khi mình lại vui hơn khi mà có nhiều thời gian hoàn thành các công việc quan trọng hơn ấy. Ngày hôm nay mình khuyến khích bạn hãy ngồi nghĩ lại một cách hết sức trung thực với bản thân là bạn đang dành quá nhiều thời gian chết vào việc gì. Thứ ba là bạn cần phải hiểu bản thân là người sống về sáng hay về đêm. Cái này Tây nó gọi là early birds hay là night owls. Ai cũng biết là nên ngủ sớm dậy sớm cho nó khỏe người, nhưng mà thực ra tự nhiên là vậy. Có những người làm việc tốt hơn vào buổi sáng và có những người chỉ cảm thấy tỉnh táo vào ban đêm. Khi mà bạn xác định được điều này rồi thì bạn sẽ tìm ra được cái cách phân bổ công việc cho hợp lý. Ví dụ, mình tự thấy mình là người hoạt động hiệu quả nhất vào buổi sáng. Cơ thể mình thích và quen dậy sớm. Khi mà dậy ấy, thì mình cảm thấy tỉnh táo rất là nhanh. Làm việc buổi sáng bao giờ công suất cũng cao hơn, và cái công suất này từ 18 giờ đổ đi nó bắt đầu giảm dần. Cơm nước tắm rửa buổi tối các thứ xong đến khoảng 10-11 giờ đêm ấy là mắt mình bắt đầu díu lại,
Kiểu đến lúc đấy đặt lưng xuống giường một cái là ngất trên cánh quất ngay. Cái điều này làm mình trở thành đối tượng không lý tưởng để bạn bè mình rủ đi chơi khuya. Nhưng mà mặt khác thì nó giúp mình phân bố công việc một cách rất hợp lý. Ban ngày mình sẽ làm những cái công việc quan trọng nhất, cần sự tập trung cao nhất. Sau đó buổi tối thì chỉ có tắm rửa, dọn dẹp nhà cửa này. Nếu mà có làm việc tối thì cũng chỉ trả lời bình luận, đọc báo mạng, cập nhật tin tức. Nói chung là những công việc mà không cần quá nhiều neuron thần kinh ấy. Sau đó mình ngủ lúc khoảng 11 giờ và 8 tiếng sau, tức là 7 giờ sáng hôm sau mình dậy và sẵn sàng cho một ngày mới thôi. Đối với những early birds như mình ấy thì có thể phân bố công việc như vậy. Còn với night owls, chuyên sống về đêm thì có thể đảo ngược lại ha. Đây là một mẹo cực kỳ đơn giản và cũ rích nhưng mà mình không thể bỏ qua tại vì rất nhiều người không chịu làm. Đấy là thành lập cái thói quen ghi những cái việc cần làm xuống một cuốn sổ. Nếu mà bạn thay vì ghi sổ, bạn thích ghi vào lịch điện thoại của bạn hơn thì đấy là tùy bạn thôi. Cá nhân mình có một cuốn sổ vô cùng đơn giản, gọn nhẹ như thế này. Đây. Nhiều bạn beauty blogger khoe sổ rất là to, dán rất là nhiều sticker rồi việc nọ việc kia, ghi bằng bút màu khác nhau rồi viết chữ rất đẹp, nói chung là khá là kỳ công. Nhưng mà đối với mình ấy, chỉ cần một quyển sổ với một cái bút, ghi hết việc cần làm của ngày. Đó, ghi như vậy đó. Nếu mà các bạn follow mình đủ lâu thì sẽ biết là bên cạnh cái tật hát dở ấy, thì mình còn có tật viết chữ xấu, gọi là thần sầu luôn. Nhưng mà thôi không sao cả, miễn mình đọc được là được. Tất cả những việc mình làm mình ghi xuống ở đây. Cố gắng dành 15 phút trước khi đi ngủ hoặc là sáng ngủ dậy để viết các cái công việc mình cần làm ra. Cái này các bạn có lẽ đã nghe rất nhiều và rất nhàm ở đâu đó rồi. Thế nhưng mà thực sự mình không thể nhấn mạnh hơn cái tầm quan trọng của nó. Bạn đã bao giờ ỷ lại là ui dồi, cần gì ghi lại, mình nhớ trong đầu hết rồi. Thế là các cái đầu việc nó cứ bay vòng vòng ở trong đầu bạn rồi. Đến khi mà bạn không thể quyết định được sẽ làm cái gì trước ấy, cuối cùng là bạn chả làm bất cứ việc gì trong tất cả những cái việc đấy cả. Nếu bạn đã từng như thế thì việc ghi cái đầu việc xuống sẽ giúp ích cho bạn cực kỳ nhiều. Khi nghĩ trong đầu thì cảm thấy mông lung lắm. Nhưng nếu khi công việc đã biến thành giấy trắng mực đen trước mặt rồi ấy, thì bạn sẽ dễ dàng chọn. Ok, bây giờ làm cái này trước, xong một việc bạn gạch nó đi. Tự nhiên cái lúc đấy bạn sẽ có cái đà để tiếp tục tập trung làm những cái việc tiếp theo mà không bị sao nhãng. Rồi bạn cứ lấy bút, bạn ghi xuống. Đừng lo là phải ghi theo thứ tự, cứ ghi đi rồi nếu cần sắp xếp thứ tự gì sắp xếp sau cũng được. Cũng đừng có sợ ghi thiếu, tại vì nhớ ra cái gì thì ghi bổ sung cái đó, không nhất thiết là phải ghi đủ hết trong vòng một lần ha. Sau tất cả các tips mình vừa chia sẻ thì nếu muốn có thể quản lý thời gian hiệu quả, bạn sẽ cần phải nhận ra rằng không có gì có thể thay thế việc đưa bản thân vào kỷ luật hết. Không có một bí mật nào hay là cánh cửa đi tắt nào có thể giúp bạn cứ nhẹ nhàng giỡn chơi mà tự nhiên trở nên hiệu quả, tự nhiên học giỏi, tự nhiên bụng 6 múi hay là giảm ngay 10 cân được. Không có gì tốt mà lại không cần có kỷ luật hết. Mình có thể chia sẻ với bạn tất cả những phương pháp vừa rồi, nhưng nếu bạn không đủ kỷ luật để thực hiện nó thì cũng chỉ đổ xuống sông xuống bể thôi. Thực ra kênh của mình là như vậy, các bạn biết không? Mình chia sẻ với các bạn tất cả những thứ mà mình trải nghiệm được, mình đúc kết được, nhưng các bạn vẫn cần bỏ công sức vào để có thể làm được. Mình không có một cái life hacks, tức là một cái gọi là một cái lối đi tắt cho cái cuộc sống, hay là có một cái liều thuốc nào để bạn uống một cái, bạn mở mắt ra là bạn có thể đạt được hết tất cả những thứ bạn muốn đạt được. Cái việc đưa bản thân vào kỷ luật sẽ là điều tất cả mọi người, cả mình cả bạn cần phải làm, và làm từng bước một, chứ không phải là bụp một cái là ngon ngay đâu nhá. Ví dụ như mình chẳng hạn, dù ở thời điểm hiện tại mình làm được khá nhiều việc mà mình muốn làm, thế nhưng mà mình cũng vẫn muốn và đang cố gắng trở nên hiệu quả hơn, tập trung hơn để chia sẻ với các bạn nhiều nội dung hơn. Cũng như là mình cần phải đi tập thể dục lại nữa. Mình vẫn đang quá lười và mình đã hoãn cái việc tập thể dục quá lâu rồi, và mình cần phải dành thời gian cho cái việc này. Và mình xin hứa với các bạn là mình sẽ tập thể dục lại rất sớm thôi, mình xin hứa. Hy vọng là các bạn thích video vừa rồi. Nhớ comment để nói chuyện với mình ở phía dưới nhé. Và đừng quên share video, tại vì nếu nó có ích cho bạn thì nó cũng sẽ có ích cho người khác. Nhấn đăng ký nếu bạn muốn xem thêm nhiều video của mình nhé. Cũng đừng quên là mình viết blog ở trên gianghơi.com, cũng như là làm radio ở trên kênh Giang Hơi Radio ở trên SoundCloud nhé. Mình rất cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem video của mình, và hẹn gặp lại các bạn vào video sau. Bye bye các bạn.